Ok, thế hiểu chưa? Xin chào tất cả các bạn, quay trở lại với video thứ 5 đây. Và video này thì mình sẽ làm khác những cái video bình thường hơn một chút. Bởi vì gần đây thì mình hay nhận được những câu hỏi về việc là mình đang làm cái gì, mình đang làm cho ai và mình sẽ làm như thế nào. Từ đó thì mình có thể chọn được cái đối tượng khán giả phù hợp với mình, cũng như là các bạn có thể hiểu hơn một chút về mình và cái dự án mình đang làm, thay vì việc là xem những cái video mà không biết là mình đang đi về đâu. Vậy thì để trả lời câu hỏi là mình đang làm cái gì thì có hai thứ xuất hiện trong đầu mình. Đó là chủ đề tâm lý học và chủ đề triết học. Nghe thì nó rất là hàn lâm, nhưng mà thực chất là những cái chủ đề này xuất hiện rất nhiều trong cuộc sống xung quanh của mình. Và mình thường có xu hướng làm một cái gì đấy mà không biết tại sao mình lại làm như thế. Mình ở trong một cái vòng lặp. Mình ra trường, mình kiếm công việc mà nó sẽ chỉ đủ để mình tồn tại trên cuộc sống này thôi. Nhưng mà liệu mình có sống thực sự không thì nó lại là một câu chuyện khác. Và cái chủ đề phát triển bản thân là một chủ đề rất là rộng. Bởi vì theo mình là tất cả mọi thứ mình làm, đi gặp bạn bè, đi chơi, ăn uống, ngủ ngáy hay là sex, thì nó đều phụ thuộc vào việc là mình muốn bản thân mình phát triển như thế nào, mình muốn mình là con người như thế nào trong tương lai, và mình đã học được cái gì từ trong quá khứ. Tất cả mọi thứ đều không như mình nghĩ. Nếu như mà bạn lớn lên và bố mẹ bạn, xã hội dạy bạn một điều A, thì đến tầm tuổi này mình sẽ bắt đầu nhận ra là mọi chuyện không hề đơn giản như vậy, mà nó còn là B, là C và rất nhiều đến Z nữa. Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể đối mặt được và chúng ta có thể tiếp nhận được một cách hiệu quả những cái thông tin mà mình tiếp nhận hàng ngày cho đến mai sau? Thì mình phải hiểu rõ bản thân mình trước. Và mình không thể tự tin nói với các bạn là mình rất là hiểu rõ bản thân mình, bởi vì mình cũng là người đang trong quá trình đi tìm bản thân mình thôi. Những cái người từ độ tuổi như bọn mình, trẻ hơn một chút, lên cấp 3, đại học và ra trường đi làm 17 đến 27 thì đều là những gương mặt mà hiện giờ đang thấy rất là bối rối. Bởi vì cuộc sống của chúng ta bây giờ quá là phức tạp và não chúng ta không được thiết kế để tiếp nhận tất cả những cái điều đấy cùng một lúc. Thế nên là trong cái quá trình này, trước khi chúng ta ra trường, thì mình muốn mình có thể tìm được một cái hướng đi cho bản thân mình. Và mình cũng muốn các bạn có thể có một cuộc sống hạnh phúc nhất mà không phải làm ảnh hưởng đến bất cứ ai cả. Mình sẽ cố gắng đóng vai trò một cái bộ lọc thông tin cho các bạn về những cái vấn đề trong cuộc sống bên ngoài. Và điều quan trọng nhất mà mình muốn đó là mình muốn tạo một cái xung đột nhận thức để các bạn có thể tự đặt câu hỏi càng nhiều càng tốt về những cái việc mà mình thấy, về những cái việc mà mình nghe, mình cảm nhận. Bởi vì bạn cứ lấy ví dụ như thế này, khi mà bạn tắt đèn tối hoàn toàn trong một căn phòng tối om thì bạn có nhìn thấy cái gì không? Bạn không nhìn thấy gì cả. Nhưng mà điều đó có nghĩa là không có cái gì xung quanh bạn không? Chắc chắn là không. Tất cả mọi thứ vẫn ở quanh đấy, chỉ bạn không nhìn thấy thôi. Vậy thì chúng ta không thể dựa vào những cái gì mà mình đang thấy được để mà tin vào nó, mà là mình phải dùng tất cả các giác quan còn lại và cái đầu của mình nữa. Thì mình làm những video này là để cho mục đích như vậy. Tại sao mình lại chọn chủ đề về chất gây nghiện trong 3 cái video đầu tiên mà mình làm? Nó không dành cho tất cả mọi người và nó phụ thuộc vào việc là bạn có sẵn sàng đánh đổi tương lai của mình lấy cái đấy không. Nó không hẳn là bạn sẽ lớn lên trở thành một con nghiện và bạn sẽ mất hết cuộc sống của mình sau này, mà là một phần, từng phần nhỏ một ở trong cuộc sống của bạn trong tương lai sẽ dễ bị thỏa hiệp hơn với các chất gây nghiện. Thì một số người sẽ chọn thể thao, ăn uống, vui chơi với bạn bè. Còn một số người sẽ đi vào con đường còn lại, vào con đường của chất gây nghiện. Và cái con đường đấy có rất nhiều cảnh báo mà hầu hết không ai nói chuyện với bạn về điều đấy cả. Bố mẹ bạn thì cấm, xã hội thì dè bỉu. Vậy thì mình nghĩ là mình là người phù hợp để nói với bạn về những cái chủ đề này, vì mình không hề ngại nói lên ý kiến của mình về bất cứ chủ đề nào. Nếu mà chất gây nghiện không dành cho tất cả mọi người thì có một khái niệm mà chúng ta hầu như ai cũng biết, và đó là tình yêu. Vậy thì tại sao mình lại chọn chủ đề tình yêu? Khi mà mình nói đến tình yêu ấy thì mình nghĩ là không ai có thể trả lời được câu hỏi tình yêu là gì. Nếu cô giáo gọi bạn đứng dậy ở trong lớp và bảo bạn là trả lời cho hộ cô tình yêu là cái gì, thì chắc chắn bạn sẽ không thể nào mà đưa một câu trả lời thích đáng được.
Thế nhưng mình có thể đảm bảo với bạn một điều là khi được hỏi câu hỏi đấy thì tất cả chúng ta đều có một câu trả lời trong đầu. Có thể câu trả lời đó là làm gì có ai mà yêu, hoặc là một người này người kia, hoặc là một cái khái niệm nào đó, hoặc một cộng đồng nào đó. Bởi vì tình yêu ở đây nó là một khái niệm rất lớn, và nó không chỉ dừng lại ở tình yêu nam nữ, nó còn là tình bạn, tình yêu về gia đình, tình yêu về cộng đồng, tình yêu về nhân loại và tình yêu về trái đất. Tất cả những cái điều đấy đều gói gọn trong một từ tình yêu, và ngay cả triết học cũng có nghĩa là tình yêu dành cho tri thức. Để mình kể cho bạn nghe một câu chuyện nhá. Trời ơi, hôm nay mình vừa đi date với một anh siêu đẹp trai mà lại còn ga lăng nữa. Mà anh ấy đi với mình á, mà lúc nào anh cũng đi ở bên ngoài để xe nó không đụng vào mình á. Đẹp trai kinh khủng. Rồi sau đó đi một lúc anh còn nắm tay mình cơ. Sau đó lúc cuối về ấy, anh còn thơm má mình nữa. Oh my god, trời. Để lấy nền tảng tốt cho cái video lần này của mình thì mình sẽ lấy dữ liệu từ một cái khảo sát mà mình đã làm từ tháng 4, tên là Chúng ta nghĩ gì về tình yêu. Khảo sát này gồm 20 câu hỏi, bao gồm những câu hỏi cơ bản như là tuổi, giới tính và quốc tịch của bạn. Ngoài ra thì những cái câu hỏi mà liên quan đến việc bạn yêu như thế nào và bạn cảm nhận như thế nào về tình yêu thì nó xoay quanh những vấn đề như là vấn đề lập gia đình, vấn đề những mối quan hệ nghiêm túc trong quá khứ của bạn. Khi mà mới hẹn hò thì điều gì ở đối phương làm bạn dễ thay đổi ý định nhất? Tiếp theo thì mình cũng hỏi về cái trò kỳ cục nhất mà bạn đã từng làm để gây ấn tượng với người khác. Ngoài ra thì có một câu hỏi mà mình nghĩ là khá là nhạy cảm, đó chính là vấn đề đánh rắm trước mặt người nhau. Sau đó mình còn hỏi các bạn là liệu người yêu cũ có thể làm bạn không? Và mình muốn hỏi thêm về cái mối quan hệ gây ấn tượng nhất với bạn. Khi mà mình làm câu hỏi này thì mình cũng không biết là mọi người định nghĩa ấn tượng như thế nào. Nhưng mà đối với mình thì cái ấn tượng này nó được xác định bởi cái việc là bạn vừa mới nhận được câu hỏi này và bạn nghĩ đến ai. Và cái người mà bạn nghĩ đến đầu tiên sẽ là cái người mà để lại nhiều ấn tượng cho bạn nhất. Vậy thì ở trong video này mình sẽ nhặt ra một số câu hỏi điển hình để chúng ta có thể thấy người khác nghĩ gì khi yêu và tại sao chúng ta lại nghĩ như vậy, tại sao chúng ta có xu hướng nghĩ như vậy và hành động như vậy. Và mình sẽ đưa thêm một chút ý kiến của mình. Thế nên là chúng mình bắt đầu nhá. Về mối quan hệ để lại nhiều ấn tượng nhất và điều gì làm cái mối quan hệ đấy trở nên đặc biệt. Bởi vì là cái đối tượng trả lời khảo sát của mình nhiều nhất là từ 19 đến 23 tuổi. Thế nên là 43% người trả lời là họ vẫn đang ở trong cái mối quan hệ đấy. Và 16% trả lời là chưa có mối quan hệ nào để lại nhiều ấn tượng cả và làm cái mặt buồn. Và còn lại thì cái luồng câu trả lời chính đó là tình yêu cấp 3, khi mà đi học, mối tình đầu, và còn một số câu quote về những người chàng trai vào năm 17 tuổi nữa. Vậy thì điều gì làm cho những cái mối quan hệ cấp 3 nó đẹp và nó gây ấn tượng nhiều đến như vậy? Thì mình cũng có những mối quan hệ như thế và mình rút ra một số điều, đó là cái mối quan hệ cấp 3 là nó đã ở trong quá khứ rồi và mình đã đi qua cái thời đấy rồi. Vậy nên là khi mà mình nghĩ về những cái mối quan hệ cấp 3 thì mình sẽ có những cái điều rất là tiếc nuối. Và khi mà mình tiếc nuối thì mình sẽ biết là mình không thể sửa được nữa. Thế nên là mình hay bị day dứt về những cái mối quan hệ đấy. Và không chỉ thế là cái hồi cấp 3 là cái hồi mà mình không phải nghĩ ngợi gì cả. Mình không phải nghĩ đến việc là sau này mình sẽ làm gì, trở thành người như thế nào, mình có nhà không, mình có xe không. Vậy thì mình sẽ đầu tư tất cả các năng lượng của mình từ cái hồi đấy vào cái việc yêu đương. Và cái việc đầu tư đấy nó rất là tốt theo cái việc mà mình hoàn toàn toàn tâm toàn ý vào người ta. Nhưng mà nó cũng là một cái bức tranh màu hồng khi mà bạn không phải lo nghĩ đến những cái vấn đề mà liên quan đến cuộc sống nhiều như vậy. Cái tình yêu cấp 3 thì khi mà mình nghĩ đến thì đúng là nó đẹp thật. Nhưng mà nó chỉ đẹp ở trong cái lúc đấy thôi. Và khi mà mình đã ra khỏi mối quan hệ đấy rồi và mình nhận ra là nó không hề đẹp như mình nghĩ thì mình lại cảm thấy là ôi, sao đấy ngu thế nhở. Cũng có một điều nữa mà nó hoàn toàn có lý khi mà mọi người trả lời là tình yêu để lại ấn tượng nhiều nhất là từ hồi cấp 3 hoặc là tình đầu, là bởi vì họ đã có một vai trò như kiểu dắt mình vào đời ấy. Thì khi mà họ dắt mình vào đời họ sẽ giới thiệu cho mình một cách nhìn mới, một cách được yêu, một cách yêu và cách cảm nhận tất cả mọi sự việc khác.
Trong khoảng thời gian đấy thì chắc chắn là điều đó để lại rất nhiều ấn tượng rồi, và mình cũng hoàn toàn hiểu điều đó. Và tất cả những người mà bước vào cuộc sống của mình thì đều dạy mình một cách nhìn gì đấy mới, không hẳn là một partner đâu, mà còn là bạn bè, những người xung quanh, những người ở chỗ làm. Và đến bây giờ thì họ vẫn dạy cho mình rất là nhiều điều. Mình nghĩ là cái yếu tố mà làm nên cái điều đặc biệt ở trong cái mối quan hệ đấy, nó không phải là việc và họ đã dạy cho bạn những cái gì mới. Nó không phụ thuộc vào việc là nó đã qua rồi và bạn không thể sửa chữa được nữa nên là bạn bị tiếc, mà nó phụ thuộc vào rất là nhiều yếu tố. Và đó là ở trong những cái câu hỏi mà điều gì đặc biệt ở trong cái mối quan hệ đấy. Thì khi mà bạn trả lời câu hỏi này thì bạn sẽ đặt một câu hỏi cho bản thân là mình nghĩ những cái yếu tố gì ảnh hưởng đến việc là mối quan hệ đấy nó có đặc biệt hay không. Thì yếu tố thì chỉ có hai thôi, yếu tố con người và yếu tố môi trường. Vậy thì nếu mà phải bảo là nó chỉ là một trong hai yếu tố thôi thì nó chắc chắn là không phải. Bởi vì là nó sẽ luôn luôn, đặc biệt trong tình yêu nhá, nó sẽ luôn luôn là sự kết hợp của cả hai yếu tố con người và yếu tố môi trường. Bởi vì là khi mà đến cái thời điểm mà bạn gặp được người ta thì bạn đã phải trải qua rất nhiều năm ở trong quá khứ, lớn lên và làm quen với điều này điều kia. Và khi mà họ gặp bạn và khi mà bạn gặp họ thì cả hai người đều đã trải qua một cái con đường đầy bài học, ý nghĩa, câu chuyện và có khi là những trauma nữa, về những cái sự việc đau buồn mà xảy ra trong quá khứ và nó ảnh hưởng đến việc là bạn suy nghĩ và hành động như thế nào. Vậy thì khi mà mình gặp nhau và cái mối quan hệ đấy trở nên rất là ấn tượng, rất là nghiêm túc, thì nó đều là việc mà chúng ta đã chia sẻ năng lượng với nhau như thế nào, việc bạn đã trải qua cái gì trong quá khứ, việc họ đã trải qua cái gì trong quá khứ và họ hành động như thế này, bạn hành động như thế này để hai người có thể ở lại được với nhau. Và trong những câu hỏi mà mình tâm đắc thứ hai đó là câu hỏi tại sao chúng ta lại muốn những thứ chúng ta không thể có. Và câu này đi đôi với cái câu hỏi bên dưới là bạn thấy bản thân mình có mâu thuẫn không? Không biết là những người khác như thế nào, nhưng mà mình là một ví dụ rất điển hình trong cái trường hợp này. Và mình rất hay là bị mâu thuẫn khi mà mình thích một ai đó, hoặc là khi mình ở trong một cái mối quan hệ tình cảm. Mình có tâm lý muốn chinh phục. Là con người thì mình luôn luôn muốn hoàn thiện bản thân mà. Thế khi mà mình thấy một cái thứ gì đó mà mình theo cách nhìn của mình là nó tốt đẹp hơn cho mình thì mình sẽ muốn nó để mình có thể hoàn thiện bản thân mình hơn, tiến đến một con người tốt đẹp hơn. Nó cũng phụ thuộc vào một cái thành phần tên là đứng núi này trông núi nọ nữa. Đối với mình thì mình luôn luôn cảm giác là mình có thể có một cái thứ gì đấy tốt hơn là những thứ mình đang có. Thế nên mình sẽ luôn luôn muốn chinh phục, luôn luôn muốn chiến thắng và luôn luôn muốn giành tất cả những điều mà mình nghĩ là tốt cho mình. Vậy nhưng mà cái điều đấy có thực sự tốt cho mình không thì mình lại không thực sự suy nghĩ về điều đấy. Bởi vì khi mà mình hỏi mọi người thì mọi người sẽ nói là những cái thứ gọi là crush ấy, những người mà mình crush thì thường là mình không biết gì về họ cả, thế nên mình mới crush. Bởi vì mình có một cái viễn cảnh màu hồng, một cái bong bóng mà mình tự tạo ra cho chính mình về hình ảnh của người đó khi mà ở cạnh mình, về cái việc mà họ sẽ giúp ích mình như thế nào trong con đường phát triển bản thân hoặc là làm bản thân tốt hơn. Mình sẽ không bao giờ nghĩ đến việc là liệu mình có đóng vai trò gì trong việc là họ muốn trở thành một con người như thế nào không. Ai cũng có thể kể với bạn câu chuyện về tình yêu của họ. Thế nhưng mà có một điều mình chắc chắn, đó là tình yêu có một điểm tương đồng. Dù là tình yêu cho đôi lứa, bạn bè, gia đình hay là cộng đồng thì nó là một thứ rất là thiêng liêng. Nếu mà mình có một từ khác mà mình phải đối chiếu với tình yêu thì nó sẽ là sự chia sẻ. Bởi vì khi mà bạn yêu thì bạn sẽ cảm giác bạn muốn chia sẻ với họ tất cả mọi thứ. Và nó cũng nghe khá là giống cộng sản khi mà trên lý thuyết thì nó rất là hay, nhưng mà đi vào thực hành thì nó thực sự rất là khó. Vậy thì nếu mà mình phải kết luận thì mình sẽ nói là tình yêu là một bài toán khó. Vì vậy chúng ta hãy cố tìm lời giải để chúng ta có thể cộng hưởng, chấp nhận những điểm trừ, hài hòa nhân duyên và để không phải chia tay. Có rất nhiều cách để nhìn tình yêu, rất nhiều cách để cảm nhận tình yêu và rất nhiều cách để lan tỏa tình yêu nữa. Vậy thì mình mong muốn được làm cái video này để mình có thể lan tỏa được tình yêu cho những người xung quanh mình và những người mà đang ủng hộ cái dự án này của mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã xem video, và nếu các bạn thích nội dung này và đang chờ những nội dung khác nữa về tình yêu, tình dục, những khía cạnh khác trong cuộc sống, triết học, tâm lý học thì hãy comment ở bên dưới để mình có thể đọc và mình sẽ suy nghĩ.
về việc là mình có làm được video đấy hay không. Bởi vì mình cảm giác như mình không có đủ kiến thức và chuyên gia để nói về những cái vấn đề quá cao siêu. Thế nên mình sẽ muốn tập trung vào việc là chúng ta hành động, hành xử, đối xử với nhau trong cuộc sống này như thế nào. Vậy thì mình sẽ hẹn gặp các bạn ở video lần sau nhé. Bye bye!